Cầm ra Để từ từ em ăn. Trời con chú Huyền con ấy ăn đũa từ hồi năm nào nó trong chùa chú bút này nè, cứ quẹt cái cầm cái đĩa bà cứ quẹt cái đường rồi con chú Huyền. Michelle á hả? Ăn không có thì bốc tay. Give up hả? No, no, you're not giving up. Come on, Zoe. Put your chopstick. There you go. Pick up the chopstick. There you go. Yeah. No, no, no. No. Zoe. Cài con. Oh. Yeah, you trade it. No, no. I'll keep this. You use that. Now using your face. Wow, she biết đổi tay á, hồi nãy á. She cầm rồi tự nhiên she turn. You can do it, baby. Good girl. Good girl. See. Con mình Good girl. Yay. Ubar train. Zoe down. If Sky gets around, I don't know if she even wants it. yeah, you do it yourself. This is a challenge for you. Matter of fact, she throws it away. Later. Hey, you go get it. She threw away his food. What? Rồi hết ăn rồi. Hết rồi. We're done. Hai bữa ngồi ăn đi đổ nữa. Hình tí